Chào các em. Hôm nay chúng ta cùng nghe câu chuyện cổ tích Tấm Cám nhé. Mời các em lắng nghe. Chuyện cổ tích Tấm Cám. Ngày xưa, có hai chị em cùng cha khác mẹ, chị tên là Tấm, em tên là Cám. Mẹ Tấm mất sớm, sau đó mấy năm cha Tấm cũng qua đời. Tấm ở với dì ghẻ là mẹ Cám. Bà mẹ kế này rất cay nghiệt, bắt Tấm phải làm hết mọi việc nặng nhọc từ việc nhà đến việc chăn trâu cắt cỏ. Trong khi đó Cám được nuông chiều không phải làm gì cả. Một hôm bà ta cho hai chị em mỗi người một cái giỏ bảo ra đồng xúc Tết, còn hứa hễ đứa nào bắt được đầy giỏ thì thường cho một cái yếm đỏ. Ra đồng, Tấm chăm chỉ bắt được đầy giỏ, còn Cám thì mải chơi nên chẳng bắt được gì. Thấy Tấm bắt được một giỏ đầy, Cám bảo chị Tấm ơi, chị Tấm, đầu chị lắm, chị hụt cho sâu, kẻo về mẹ mắng. Tin là thật, Tấm bèn xuống ao lội ra chỗ sâu tắm rửa. Cám thừa dịp chút hết tép của Tấm vào giỏ của mình rồi ba chân bốn cẳng về trước. Lúc Tấm bước lên chỉ còn giỏ không, bèn ngồi xuống bưng mặt khóc hu hu. Nghe tiếng khóc của Tấm, Bụt liền hiện lên hỏi: làm sao con khóc? Tấm kể lể sự tình cho Bụt nghe. Bụt bảo: thôi con hãy nhìn đi, con thử nhìn vào giỏ xem còn có gì nữa không. Tấm nhìn vào giỏ rồi nói: chỉ còn một con cá bống. Con đem con cá bống ấy về thả xuống giếng mà nuôi. Mỗi bữa đáng ăn 3 bát thì con ăn 2 còn 1 đem thả xuống cho bống. Mỗi lần cho ăn con nhớ gọi như thế này: bống bống bang bang, lên ăn cơm vàng cơm bạc nhà ta, chớ ăn cơm hầm cháo hoa nhà người. Không gọi đúng như thế thì nó không lên, con nhớ lấy. Nói xong Bụt biến mất. Tấm theo lời Bụt thả bống xuống giếng. Rồi từ hôm ấy trở đi, cứ mỗi bữa ăn, Tấm đều để dành cơm, giấu đưa ra cho bống. Mỗi lần nghe Tấm gọi, bống lại ngoi lên mặt nước đắp những hạt cơm của Tấm ném xuống. Người và cá ngày một quen nhau, và bống ngày càng lớn lên trông thấy Tấm sau mỗi bữa ăn thường mang cơm ra giếng. Mụ dì ghẻ sinh nghi, bèn bảo Cám đi rình. Cám nấp ở bụi cây bên bờ giếng nghe Tấm gọi bống, bèn nhẩm lấy cho thuộc rồi về kể lại cho mẹ nghe. Tối hôm ấy mụ dì ghẻ lấy giọng ngọt ngào bảo với Tấm: con ơi con, làng đã bắt đầu cấm đồng rồi đấy. Mai con đi chăn trâu, phải chăn đồng xa, chớ chăn đồng nhà, làng bắt mất trâu. Tấm vâng lời, sáng hôm sau đưa trâu đi ăn thật xa. Ở nhà, mẹ con Cám mang bát cơm ra giếng cũng gọi bống lên ăn y như Tấm gọi. Nghe lời gọi, bống ngoi lên mặt nước. Mẹ Cám đã trực sẵn, bắt lấy bống đem về nhà làm thịt. Đến chiều Tấm dắt trâu về. Sau khi ăn xong Tấm lại mang bát cơm để dành ra giếng. Tấm gọi nhưng chả thấy bống ngoi lên như mọi khi. Tấm gọi mãi, cuối cùng chỉ thấy cục máu nổi lên mặt nước. Biết là có sự chẳng lành cho bống, Tấm òa lên khóc. Bụt lại hiện lên hỏi: con làm sao lại khóc? Tấm kể sự tình cho Bụt nghe. Bụt bảo: con bống của con, người ta đã ăn thịt mất rồi. Thôi con hãy nín đi, rồi về nhặt xương nó, kiếm 4 cái lọ bỏ vào, đem chôn xuống dưới 4 chân giường con nằm. Tấm trở về theo lời Bụt đi tìm xương bống, nhưng tìm mãi các xó vườn góc sân mà không thấy đâu cả. Một con gà thấy thế, bảo Tấm: cục tác, cho ta nắm thóc, ta bới xương cho. Tấm bốc nắm thóc ném cho gà. Gà chạy vào bếp bới một lúc thì thấy xương ngay. Tấm bèn nhặt lấy bỏ vào lọ và đem chôn dưới chân giường như lời Bụt dặn. Ít lâu sau nhà vua mở hội trong mấy đêm ngày. Già trẻ gái trai các làng đều nôn nức đi xem. Trên các nẻo đường, quần áo mớ 3 mớ 7 dập dìu tuôn về kinh như nước chảy. Hai mẹ con Cám cũng sắm sửa quần áo đẹp để đi chảy hội. Thấy Tấm cũng muốn đi, mụ dì ghẻ nguyết dài. Sau đó mụ lấy một đấu gạo trộn lẫn với một đấu thóc, bảo Tấm: khi nào nhặt riêng gạo và thóc ra 2 đấu thì mới được đi xem hội. Nói đoạn, hai mẹ con quần áo xúng xính lên đường. Tấm tủi thân òa lên khóc. Bụt lại hiện lên hỏi: làm sao con khóc? Tấm chỉ vào cái thúng: thưa dì, con bắt phải nhặt thóc ra thóc, gạo ra gạo, rồi mới được đi xem hội. Lúc nhặt xong thì hội đã tan rồi còn gì mà xem. Bụt bảo: con đừng khóc nữa, con mang cái thúng đặt ra giữa sân, để ta sai chim sẻ xuống nhặt giúp. Nhưng ngộ nhỡ chim sẻ ăn mất thì khi về con vẫn cứ bị đòn. Con cứ bảo chúng nó thế này: giặt con chim sẻ xuống nhặt cho tao, ăn mất hạt nào thì tao đánh chết, thì chúng nó sẽ không ăn của con đâu. Bụt vừa dứt lời, ở trên không có một đàn chim sẻ đáp xuống sân nhặt thóc ra một đằng, gạo ra một nẻo. Chúng nó lăng xăng ríu rít chỉ trong một lát đã làm xong, không suy xuyển một hạt. Nhưng khi chim sẻ bay đi rồi, Tấm lại nức nở khóc. Bụt lại bảo: con làm sao lại khóc? Con rách rưới quá, người ta không cho con vào xem hội. Con hãy đào những cái lọ xương bống đã chôn ngày trước lên, thì sẽ có đủ thứ cho con chảy hội. Tấm vâng lời, đi đào các lọ lên. Đào lọ thứ nhất lấy ra được một cái áo mớ 3, một cái áo sống lụa, một cái yếm lụa điều và một cái khăn nhiễu. Đào lọ thứ hai lấy ra được một đôi hài thêu. Đào lọ thứ ba thì thấy một con ngựa bé tí, nhưng vừa đặt con ngựa xuống đất bỗng chốc nó đã hí vang lên và biến thành ngựa thật. Đào đến lọ cuối cùng thì lấy ra được một bộ yên cương xinh xắn.
Tấm mừng quá vội tắm rửa rồi thắng bộ vào, đoạn cưỡi lên ngựa mà đi. Ngựa phóng một chốc đã đến kinh đô. Nhưng khi phóng qua một cây cầu đá, Tấm đánh rơi một chiếc hài xuống nước, không cách nào mò lên được. Khi đoàn xe ra chở vua đi qua cầu, con voi ngựa bỗng nhiên cắm ngà xuống đất kêu giống lên, không chịu đi. Vua sai quân lính xuống nước thử tìm xem, họ mò được một chiếc hài thêu rất tinh xảo và xinh đẹp. Vua ngắm nghía chiếc hài hồi lâu, rồi hạ lệnh cho giao mời tất cả đám đàn bà con gái xem hội ươm thử, hễ ai đi vừa chiếc giày thì vua sẽ lấy làm vợ. Đám hội lại càng náo nhiệt vì các bà, các cô chen nhau đến chỗ thử giày. Cô nào cô ấy lần lượt kéo vào ngôi lồng giữa bãi cỏ rộng, để ướm một tí cầu may. Nhưng chẳng có một chân nào đi vừa cả. Mẹ con Cám cũng trong số đó. Khi Cám và dì Ghẻ bước ra khỏi lầu thì gặp Tấm. Cám mách mẹ: "Mẹ ơi, ai như chị Tấm cũng đi thử hài đấy." Mụ dì Ghẻ bĩu môi: "Chuông Khánh còn chẳng ăn ai, nữa là mảnh chính vứt ngoài bờ tre." Nhưng khi Tấm đặt chân vào hài thì vừa như in. Nàng mở khăn lấy luôn chiếc thứ hai đi vào. Hai chiếc hài giống nhau như đúc. Bọn lính hầu hò reo vui mừng. Lập tức vua sai đoàn tỷ nữ rước nàng vào cung. Tấm bước lên kiệu trước con mắt ngạc nhiên và hàn học của mẹ con Cám. Tuy sống sung sướng trong hoàng cung, Tấm vẫn không quên ngày giỗ cha. Nàng xin phép vua trở về nhà để soạn cổ cung giúp dì. Mẹ con Cám thấy Tấm sung sướng thì ghen ghét để bụng. Nay thấy Tấm về, lòng ghen ghét lại bùng bốc lên. Nghĩ ra được một mưu, mụ dì Ghẻ bảo Tấm: "Trước đây con quen trèo cao, con hãy trèo lên xé lấy một buồng cau để cúng bố." Tấm vâng lời trèo lên cây cau. Lúc lên đến sát buồng thì ở dưới này mụ dì Ghẻ cầm dao đắn gốc. Thấy cây rung chuyển, Tấm hỏi: "Dì làm gì dưới gốc thế?" "Gốc cau lắm kiến, dì đuổi kiến cho nó khỏi lên đốt con." Nhưng Tấm chưa kịp xé cau thì cây cau đã đổ. Tấm ngã lộn cổ xuống ao chết. Mụ dì Ghẻ vội vàng lột áo quần của Tấm cho con mình mặc vào cung nói dối với vua rằng Tấm không may bị rơi xuống ao chết đuối, nay đưa em vào để thế trị. Vua nghe nói trong bụng không vui, nhưng không biết phải làm thế nào cả. Lại nói chuyện Tấm chết hóa thành chim vàng anh. Chim bay một mạch về kinh đến vườn ngự. Thấy Cám đang giặt áo cho vua ở giếng, vàng anh dừng lại trên cành cây, bảo nó: "Phơi áo chồng tao, phơi lao phơi xào, chớ phơi bờ rào, rách áo chồng tao." Rồi chim vàng anh bay thẳng vào cung rồi đậu ở cửa sổ, hót lên rất vui tai. Vua đi đâu, chim bay đến đó. Vua đang nhớ Tấm không nguôi, thấy chim quyến luyến theo mình, vua bảo: vàng anh, có phải vợ anh?" Chui vào tay áo. Chim vàng anh bay lại đậu vào tay vua rồi rúc vào tay áo. Vua yêu quý vàng anh quên cả ăn ngủ. Vua sai làm một cái lồng bằng vàng cho chim ở. Từ đó, ngày đêm vua chỉ mải mê với chim, không tưởng đến Cám. Cám vội về mách mẹ. Mẹ nó bảo cứ bắt chim làm thịt ăn rồi kiếm điều nói dối vua. Trở lại cung vua, nhân lúc vua đi vắng, Cám bắt chim làm thịt nấu ăn rồi vứt lông chim ở ngoài vườn. Lông chim vàng anh chôn ở vườn hóa ra hai cây xoan đào. Khi vua đi chơi vườn ngự, cành lá của chúng sạt xuống che kín thành bóng, như hai cái lọng. Vua thấy cây đẹp dợp bóng, sai lính hầu mắc vọng vào hai cây rồi nằm chơi hóng mát. Khi vua đi khỏi thì cành cây lại vươn thẳng trở lại. Từ đó, không ngày nào vua không ra nằm hóng mát ở hai cây xoan đào. Cám biết chuyện ấy lại về nhà mách mẹ. Mẹ nó bảo, cứ sai thợ chặt cây làm khung cửi rồi kiếm điều nói dối vua. Về đến cung, nhân một hôm gió bão, Cám sai thợ chặt cây xoan đào lấy gỗ đóng khung cửi. Thấy cây bị chặt, vua hỏi thì Cám đáp: cây bị đổ vì bão, thiếp sai thợ chặt làm khung cửi để dệt áo cho bệ hạ. Nhưng khi khung cửi đóng xong, Cám ngồi vào dệt lúc nào cũng nghe thấy tiếng khung cửi rủ mình. Cót ca cót két, lấy tranh chồng chị khoét mắt ra. Thấy vậy Cám sợ hãi, vội về nhà mách mẹ. Mẹ nó bảo đốt quách khung cửi, rồi đem cho đi đổ cho rõ ra để được yên tâm. Về đến cung, Cám làm như lời mẹ nói. Nó đem cho đã đốt đi đổ ở lề đường cách xa hoàng cung. Đống cho bên đường lại mọc lên một cây thị cao lớn, cành lá sum xuê. Đến mùa có quả, cây thị chỉ đậu được có một quả, nhưng mùi thơm ngát tỏa ra khắp nơi. Một bà lão hàng nước gần đó có một hôm đi qua dưới gốc, ngửi thấy mùi thơm, ngẩng đầu nhìn lên thấy quả thị trên cành cao, bèn giơ bị ra nói lẩm bẩm: "Thị ơi, thị à, dụng vào bị bà để bà ngửi chứ bà không ăn." Bà lão nói vừa dứt lời, thì quả thị rụng ngay xuống đúng vào bị. Bà lão nâng niu đem về nhà cất trong buồng, thỉnh thoảng lại vào ngắm nghía và ngửi mùi thơm. Ngày nào bà lão cũng đi chợ vắng. Từ trong quả thị chui ra một cô gái thân hình bé nhỏ như ngón tay, nhưng chỉ trong chớp mắt đã biến thành Tấm. Tấm vừa bước ra đã cầm lấy chổi quét dọn nhà cửa sạch sẽ, rồi đi vo gạo thổi cơm, hái rau ở vườn nấu canh giúp bà hàng nước. Đoạn Tấm lại thu hình bé nhỏ như cũ rồi chui vào quả thị. Lần nào đi chợ về, bà lão cũng thấy nhà cửa ngăn nắp, cơm ngon, canh ngọt sẵn sàng, thì lấy làm lạ. Một hôm bà hàng nước giả vờ đi chợ, đến nửa đường lại lén trở về, rình ở bụi cây sau nhà. Trong khi đó, Tấm từ quả thị chui ra rồi cũng làm việc như mọi lần. Bà lão rón rén lại nhìn vào khe cửa.
Khi thấy cô gái xinh đẹp thì bà mừng quá, bất thình lình xô cửa vào ôm choàng lấy Tấm, đoạn xé vụn vỏ thịt. Từ đó Tấm ở với bà hàng nước, hai người thương nhau như hai mẹ con. Hàng ngày Tấm giúp bà lão các việc thổi cơm, nấu nước, gói bánh, tem trầu để cho bà bán hàng. Một hôm vua đi chơi ra khỏi hoàng cung, thấy có quán nước bên đường sạch sẽ, bèn ghé vào. Bà lão mang chầu nước dâng lên vua. Thấy chầu tem cánh phượng, vua sực nhớ tới chầu vợ mình tem ngày trước cũng y như vậy, liền hỏi: "Chầu này ai tem?" "Chầu này con gái lão tem." Bà lão đáp: "Con gái của bà đâu, gọi ra đây cho ta xem mặt." Bà lão gọi Tấm ra. Tấm vừa xuất hiện, vua nhận ra ngay vợ mình ngày trước, có phần trẻ đẹp hơn xưa. Vua mừng quá, bảo bà lão hàng nước kể lại sự tình, rồi truyền cho quân hầu đưa kiệu rước Tấm về cung. Cám thấy Tấm trở về và được vua yêu thương như xưa, thì không khỏi ghen tị. Một hôm, Cám hỏi chị: "Chị Tấm ơi, chị Tấm, chị làm thế nào mà đẹp thế?" Tấm không đáp, chỉ hỏi lại: "Có muốn đẹp không để chị giúp?" Cám bằng lòng ngay. Tấm sai quân hầu đào một cái hố sâu và đun một nồi nước sôi. Tấm bảo Cám xuống hố rồi sai quân hầu dội nước sôi vào hố. Cám chết. Tấm sai đem xác làm mắm bỏ vào chính gửi cho mụ dì ghẻ, nói là quà của con gái mụ gửi biếu. Mẹ Cám tưởng thật, lấy mắm ra ăn, bữa nào cũng nức nở khen ngon. Một con quạ ở đâu bay đến đậu trên nóc nhà kêu rằng: "Ngon ngon ngon ngon, mẹ ăn thịt con, có còn xin miếng." Mẹ Cám giận lắm, chửi mắng ầm ĩ rồi vác xào đuổi quạ. Nhưng đến ngày ăn gần hết, dòm vào chĩnh, mụ thấy đầu lâu của con thì kinh hoàng lăn đùng ra chết. Cảm ơn các em đã lắng nghe. Các em thấy câu chuyện này có hay không nào? Qua câu chuyện này chúng ta rút ra được những bài học thú vị như: bài học rút ra từ chuyện Tấm Cám. Bài học đầu tiên dễ dàng rút ra thông qua những xung đột trong chuyện cuộc đời của Tấm là cái thiện luôn thắng cái ác, và sự hóa thân của Tấm chính là sự thể hiện cho sức sống, sự trỗi dậy mãnh liệt của con người trước sự vùi dập của cái ác. Không có ai hoàn hảo hay tốt toàn diện cả, và cũng chẳng có ai xấu với tất cả mọi người. Thứ nhất, chúng ta cho rằng Tấm là người tốt, hiền lành. Nhưng tại sao người tốt sao lại trả thù vừa độc vừa thâm? Như thế nguyên tắc Tấm không chỉ dội nước sôi để giết Cám mà còn làm mắm, đem cho dì ghẻ ăn. Thứ hai, chúng ta cũng thường cho rằng các bà mẹ kế dường như đều là người xấu. Nhưng thật ra họ chỉ không tốt với con người khác thôi, chứ lại rất tốt với con mình. Bà dì ghẻ làm mọi chuyện cũng chỉ vì suy nghĩ cho Cám mà thôi. Cuộc sống rất cần có bạn bè, đồng đội. Cốt truyện Tấm Cám có rất nhiều tình huống trớ trêu và Tấm phải nhờ sự giúp đỡ của Bụt. Mình Bụt thôi chưa đủ, còn cần cả sự giúp đỡ của con gà, của đàn chim sẻ, của bà lão bán nước nữa. Vì vậy bạn bè, đồng đội trong cuộc sống của chúng ta vô cùng quan trọng. Dù ở bất cứ hoàn cảnh nào, chúng ta đều cần có sự giúp đỡ của họ. Càng lớn phải càng khôn. Tấm ban đầu ngây thơ non nớt, nên mới bị Cám lừa dành hết công bắt tép, bị dì ghẻ lừa cho trèo lên cây cau ngã mất mạng. Có lẽ vì vậy mà Tấm sau khi được sống lại đã khôn ra, không những không bị lừa nữa mà còn lừa lại, báo thù mẹ con Cám. Sống ở đời phải có mục đích và phải nỗ lực hành động để đạt được mục đích đó. Trước khi bị giết, Tấm chỉ biết một việc là ngồi khóc, nhận được sự giúp đỡ của mọi người mới ở bên được nhà vua. Sau khi sống lại, Tấm mới có mục đích rõ ràng, mong muốn trở lại bên người mình yêu. Lúc này, Tấm không khóc nữa, mà làm mọi cách để đạt được mục đích của mình, biến thành chim vàng anh, thành cây xoan đào, thành khung cửi, quả thị, và nhờ nỗ lực không mệt mỏi của mình mà Tấm đã đạt được mong ước. Chết đi rồi sống lại chỉ trong chuyện cổ tích thôi. Trong chuyện, Tấm chết đi rồi sống lại trong nhiều hình dáng khác nhau, thậm chí cuối cùng lại còn biến trở lại thành cô Tấm xinh đẹp hơn xưa nữa. Nhưng ngoài đời thì không có may mắn được như vậy. Mạng sống con người chỉ có một, ta cần bảo vệ nó. Hãy like và đăng ký kênh để học nhiều bài học thú vị nhé các em.